Lúc này, Vương Lâm mới biết rằng hồn phách của Mị Cơ thực chất là một tia ý cảnh tàn hồn do Tam Tổ tộc Tiên Di tách ra. Trước đó, hắn từng gặp bản tôn của Mị Cơ ở đất Tiên Di và suýt nữa bị phá vỡ thân đồng tử sau khi chạm mặt Tam Tổ. Khi bước vào giai đoạn anh biến kỳ, Vương Lâm một lần nữa tiến vào đất Tiên Di. Lần này, hắn mang theo thập ức tôn hồn phiên, đại sát tứ phương, xông thẳng vào tầng 11 trong lòng đất tộc Tiên Di. Nhìn vào lối vào tầng 11, nơi khói đen mù mịt, hắn cảm thấy sự khác biệt rõ rệt so với các tầng trước. Cầm tiên kiếm, ngưng tụ tiên lực, Vương Lâm lập tức nhảy vào. Không gian tầng 11 không lớn, mặt đất hiện đầy các khe rãnh tạo thành những ký hiệu kỳ dị, trong đó chảy chất lỏng đỏ như máu. Không khí lạnh lẽo, và ở trung tâm, một nữ nhân toàn thân khỏa thân lơ lửng, tóc bay lượn, trán sáng lên với ấn ký 9 cánh lá chính là Tam Tổ của tộc Tiên Di, sở hữu thực lực tương đương giai đoạn đầu vấn đỉnh. Ngay khi vừa nhìn thấy nàng, Vương Lâm liền cảm thấy quen thuộc kỳ lạ dù chưa từng gặp mặt. Nữ tử kia lập tức nói ra sự thật, nàng biết rõ trên người Vương Lâm có một tia hồn phách của nàng, chính là tia ý cảnh tàn hồn từng được nàng cảm ngộ khi hóa thân làm tu sĩ. Tàn hồn ấy chính là Mị Cơ, hiện bị phong ấn trong luân bàn. Sắc mặt Vương Lâm trở nên ngưng trọng, luôn duy trì cảnh giác. Kiếm hồn Hứa Lập Quốc lại bị nữ tử thu hút, tự động bay về phía nàng. Nhưng ngay khi nàng chạm tay vào mi tâm Hứa Lập Quốc, hắn liền hóa thành kiếm mang bất ngờ tấn công. Đáng tiếc, chỉ một hơi thở nhẹ, Tam Tổ đã dễ dàng hóa giải. Hứa Lập Quốc hoảng hốt quay lại về hình dạng tiên kiếm. Vương Lâm lúc này đã xác nhận nữ tử trước mặt chính là Mị Cơ, Tam Tổ của tộc Tiên Di. Biết rõ đối phương cực kỳ cường đại, hắn không muốn giao chiến, liền ngỏ ý muốn rút lui. Tuy nhiên, Mị Cơ lại phong tỏa lối ra, lời nói mập mờ, tỏ ý muốn thân cận với Vương Lâm. Ngay lập tức, Vương Lâm triệu hồi thập ức tôn hồn phiên, vận dụng tiên lực chém tiên kiếm xuống đất, thể hiện quyết tâm và cảnh cáo Mị Cơ không nên ép người quá đáng. Dù có phần kiêng kỵ pháp bảo của hắn, Mị Cơ vẫn dùng bí mật dưới đất Tiên Di để dụ dỗ. Nhưng Vương Lâm giữ vững lập trường, lạnh lùng đưa ra tối hậu thư. Trước sức ép ấy, Mị Cơ đành mở lối ra, yêu cầu Vương Lâm để lại tia ý cảnh tàn hồn. Hắn đồng ý, nhưng khi đến gần lối ra, bất ngờ kích hoạt trận pháp truyền tống đã bố trí sẵn, lập tức thoát đi. Hành động bất ngờ này khiến Mị Cơ vừa khâm phục, vừa tức giận, trong mắt lóe lên vẻ tham lam và quyết tâm bắt bằng được. Nàng liền sử dụng họa trục để truy bắt Vương Lâm, nhằm khôi phục thực lực. Họa trục trên đỉnh đầu nàng lập tức thu lại và biến mất. Vương Lâm biết đối phương sẽ không dễ dàng bỏ qua, lập tức lao ra khỏi tầng 11, xuyên qua tầng 10, tiến đến tầng 2. Khi lối ra tầng 1 đã hiện ra, hắn bất ngờ cảm nhận nguy cơ, vung kiếm chém vào hư không phía sau. Ảo ảnh của họa trục xuất hiện, 10 điểm sáng tím hiện thành vòng tròn, hóa thành một con dao long dài ngàn trượng, mang khí tức hoang thú lao tới nuốt chửng. Tiên lực vô hiệu, Vương Lâm phải thi triển cấm chế chứa tiên lực để tạm ngăn cản, rồi lợi dụng va chạm di chuyển đến cửa tầng 1. Nhưng họa trục lại biến thành hắc hổ, phá vỡ cấm chế, cùng dao long truy đuổi. Đối mặt hai yêu thú pháp bảo, Vương Lâm bất ngờ lấy ra họa trục vốn không thể điều khiển được trước kia. Kỳ lạ thay, vừa thấy họa trục này, dao long và hắc hổ lập tức dừng lại, chỉ gầm gừ cách xa trăm trượng. Vương Lâm mở họa trục ra, bên trong chỉ có một điểm sáng màu tím. Hai họa trục đối đầu khiến hai yêu thú bối rối. Tam Tổ ở tầng 11 chứng kiến liền kinh hãi, nhận ra bảo vật trên tay Vương Lâm chính là phù thú đồ phổ, bảo vật chí tôn của tộc Tiên Di. Bà ta lập tức ra lệnh thu hồi pháp bảo. Ngay khi dao long và mãnh hổ hóa thành phù văn bay trở về họa trục, điểm sáng tím trong họa trục của Vương Lâm liền hóa thành bóng dáng mơ hồ của một nữ tử. Sau khi rời khỏi vùng đất Tiên Di, hắn vẫn giữ lại tàn hồn ý cảnh của Tam Tổ. Sau một hồi suy ngẫm, Vương Lâm nhận ra, một khi tàn hồn này đã tách khỏi bản thể, nó đã là một tồn tại độc lập, không còn bị khống chế. Nếu không, năm xưa Cự Ma lão tổ đâu thể sở hữu nó. Hơn nữa, thái độ của Tam Tổ với tàn hồn này cũng khá dửng dưng. Thế nhưng, với Vương Lâm, nó lại là vũ khí lợi hại trong kế hoạch tương lai, đặc biệt để đối phó với Liễu Mi. Khi tiến vào Chu Tước Mộc đoạt mệnh hồn, Vương Lâm lại chạm mặt Liễu Mi. Nàng mỉm cười, nói thẳng muốn cùng hắn giao chiến trong một trận ý cảnh, để hoàn tất ảo cảnh cuối cùng của đạo Thiên Huyễn Vô Tình. Không nói nhiều, Vương Lâm nhẹ nhàng bấm niệm. Thập ức tôn hồn phiên lập tức tiêu tan, tay trái điểm vào mi tâm. Trong khoảnh khắc, trời đất như bị xé toạc, khí xám cuồn cuộn tuôn ra, dần hình thành một cuộn tranh khổng lồ giữa không trung. Một luồng sức mạnh kỳ dị lan tỏa khắp nơi. Trong mắt Liễu Mi lóe lên một tia sáng, nàng hít sâu một hơi, ngồi xếp bằng trên tế đàn, nhắm mắt nhập định. Ngay khi nàng nhắm mắt, con công trước mặt phát ra tiếng rít sắc bén, bay vút lên và nhanh chóng phóng to. Chỉ trong chốc lát, Liễu Mi đã hóa thành một con thần điểu dài hơn 10 trượng, đặc biệt là chiếc đuôi công xòe rộng gần như che khuất toàn bộ thung lũng. Nàng tuyên bố đạo của mình là Thiên Huyễn Vô Tình, suốt nhiều năm tích lũy 999 ảo cảnh, chỉ để hoàn thành ảo cảnh cuối cùng sau khi đạt đến hậu kỳ của cảnh giới anh biến. Lúc này, nàng hy vọng Vương Lâm có thể giúp mình bước qua bước then chốt ấy. Trước lời cầu khẩn của nàng, ánh mắt Vương Lâm vẫn lạnh lùng. Hắn giơ tay chỉ lên trời, cuộn tranh lập tức vang lên tiếng sấm động. Cảnh sắc sơn thủy đen trắng hiện ra trong màn tranh, bên trong là lượng lớn khí xám đang cuộn trào. Giọng nói lạnh băng của Vương Lâm vang lên,
nói rằng hắn sẽ thành toàn ảo cảnh cuối cùng cho Liễu Mi và khiến nàng cả đời khó quên. Dứt lời, hắn vung tay ấn xuống. Trên bầu trời, cuộn tranh sinh tử luân hồi rung chuyển dữ dội, khí xám đổ xuống, hóa thành một con thương long lướt thẳng về phía con công mà Liễu Mi hóa thân. Con công ngẩng đầu rít gào, đuôi công bung ra 7 sắc rực rỡ, đỏ, cam, vàng, lục, lam, tràm, tím. Ý cảnh vô tình lạnh lẽo lập tức bao phủ trời đất, khiến sương giá thêm lạnh, bốn mùa biến hóa dữ dội. Vương Lâm trong thung lũng cảm nhận rõ ràng luồng khí lạnh này. Hắn hiểu rằng con công thoạt nhìn hư ảo kia thực chất là hóa thân của ý chí vô tình trong Liễu Mi, một thứ vô tình bẩm sinh, còn vượt xa cả sự tuyệt tình của Hồng Điệp. Thương long gầm thét lao đến, nhưng vừa chạm vào con công liền tan rã, hóa thành khí xám bao trùm lấy đối phương. Cảnh tượng ấy khiến Vương Lâm nhớ đến Lý Mộ Uyển, cảm thán thế gian sinh tử vô thường. Con công lại một lần nữa kêu lên, 7 sắc ánh sáng hòa thành cầu vồng, xuyên qua khí xám, dung hợp vào phong cảnh trong tranh, khiến bức tranh đen trắng bỗng trở nên rực rỡ sắc màu. Tuy vậy, lời nói của Liễu Mi lại đầy thất vọng. Nàng nói mình vẫn luôn chờ ngày Vương Lâm hóa thần hoàn toàn ý cảnh, nhưng nay lại không hài lòng với biểu hiện của hắn, thậm chí còn chỉ ra lỗ hổng trong đạo ý của hắn. Trước lời chất vấn ấy, sắc mặt Vương Lâm lạnh như băng. Hắn vung tay phải, lấy ra từ túi trữ vật một làn sương hồng nhạt chứa đựng một loại ý cảnh đặc biệt, rồi nhập vào cuộn tranh. Hắn kiên quyết nói, thứ nên tồn tại thì tuyệt đối không để tiêu tán. Đây chính là sát chiêu hắn chuẩn bị cho ảo cảnh cuối cùng của Liễu Mi. Thì ra, trong làn sương màu hồng ấy ẩn chứa một tia ý cảnh kiên cường do Tam tổ tiên di tộc lưu lại sau khi từ bỏ tu luyện, được Vương Lâm thu giữ. Ngay từ khi biết về đạo vô tình của Liễu Mi, hắn đã chuẩn bị kỹ càng. Hắn hiểu rõ, chỉ có thể dùng ý cảnh trí âm trí dâm nhất thiên hạ để khơi gợi dục vọng, mới có thể phá vỡ đạo vô tình của nàng. Khi làn sương hồng dung nhập vào cuộn tranh, tiếng cười dâm tả vang lên. Bóng dáng Mị Cơ trong cuộn tranh sinh tử luân hồi dần hiện rõ, oán trách Vương Lâm đã giam cầm nàng quá lâu, giờ mới thả ra để lợi dụng. Lời nói đầy mê hoặc ấy khiến cả Vương Lâm cũng không khỏi chấn động. Bên cạnh, màn sương đen quanh tiên kiếm cuộn trào, Hứa Lập Quốc hiện thân. Hắn chăm chú nhìn chằm chằm vào Mị Cơ, trong mắt tràn đầy dục vọng không hề che giấu. Lông mày liễu của Liễu Mi run lên do dự, rõ ràng nàng không ngờ tình huống lại biến đổi nhanh như vậy. Vương Lâm vẫn không lay chuyển, lạnh lùng nói, sinh tử chi đạo, luân hồi. Bức họa sinh tử luân hồi dung chuyển dữ dội, ban đầu khép lại như sóng giận dữ va chạm, phá vỡ cầu vồng, ép ra ánh sáng 7 màu rồi lại đột ngột mở ra. Trong bức họa giờ đây chỉ còn bóng dáng Mị Cơ, nàng hóa thành sương mù hồng phấn lao thẳng về phía con công. Trong mắt con công hiếm khi hiện lên vẻ do dự. Sự do dự ấy chỉ thoáng qua, rồi Liễu Mi phẫn nộ mắng Vương Lâm vô sỉ. Nhưng sương phấn đã tách làm hai, chui vào từ hai mắt của con công. Thần điều tỏa ra sương mù kích dục rồi tan rã, lộ ra Liễu Mi đang đứng trên tế đàn, khuôn mặt ửng đỏ, càng thêm diễm lệ. Vương Lâm thì sắc mặt vẫn lạnh lùng. Hắn không quan tâm Mị Cơ có đoạt xác Liễu Mi hay nàng có hoàn thành được ảo cảnh cuối cùng hay không. Giữa hắn và Liễu Mi vốn không có thù hận sâu đậm, nếu không phải nàng cố chấp muốn chiến, hắn cũng chẳng dùng đến thủ đoạn ấy. Giờ đây, hắn chỉ một lòng muốn tiến vào tế đàn để truyền tống vào mộ Chu Tước. Sau khi rút lại mệnh hồn, lập tức rời khỏi Chu Tước Tinh, vì hắn linh cảm rằng Thác Sâm tại thần cổ chi địa sắp thoát khỏi trói buộc, bản thân khó lòng chống lại. Cùng lúc đó, ở phía đông đại lục Chu Tước, hắc vụ tràn ngập. Tam tổ tiên di tộc cảm nhận điều bất thường, ý cảnh mà nàng lưu lại năm xưa đang tham gia vào quá trình đoạt xác. Nàng không cho phép chuyện này diễn ra suôn sẻ. Khi phát hiện ý cảnh bị Vương Lâm lợi dụng, Tam tổ lập tức dùng phù văn thực vật bản mệnh để can thiệp, khiến hồn phách sâu trong Mị Cơ đau đớn dữ dội, gián đoạn quá trình đoạt xác. Trong mộ Chu Tước, khi Vương Lâm chuẩn bị kích hoạt tế đàn truyền tống, bỗng nghe thấy từ 7 khiếu của Liễu Mi phun ra sương phấn. Mị Cơ trong tiếng kêu kinh hãi bị phản phệ bởi chính ý cảnh của Liễu Mi. Cùng đường, Mị Cơ lựa chọn dung hợp với ý cảnh của nàng. Trong khoảnh khắc hồn phách sụp đổ, nàng phóng thích sương mù hồng phấn ngút trời. Y phục của Liễu Mi hóa thành tro bụi, hiện ra cơ thể hoàn mỹ dung hợp giữa vô tình và dục vọng. Vương Lâm tuy lùi lại kịp thời và tung tiên lực tạo thành cùng phong bảo vệ, nhưng vẫn đánh giá thấp khả năng thẩm thấu của ý cảnh hóa xương. Xương phấn xuyên qua rào chắn, chui vào cơ thể hắn qua lỗ chân lông. Dù hắn dùng tiên lực áp chế, nhưng xương phấn bên ngoài lan nhanh, hình thành kết giới dục vọng rộng hàng vạn dặm. Trong cảnh nội ngoại đều bị uy hiếp, thần trí hắn lần đầu tiên rơi vào mê loạn. Liễu Mi khi đó đang trải qua quá trình lột xác cuối cùng của thiên ảo vô tình đạo. Sự dung hợp ngoài ý muốn với Mị Cơ trở thành ảo cảnh thứ 1000. Đạo vô tình vốn thuần túy giờ bị nhiễm yếu tố tình dục. Hai luồng ý cảnh cực đoan va chạm dữ dội trong cơ thể nàng, hóa thành tiếng rên rỉ đan xen giữa đau đớn và mê hoặc, vang vọng trong biển sương. Giữa mê vụ mịt mùng ấy, ý thức Vương Lâm dần bị nuốt chửng, còn Liễu Mi thì giãy giụa trong đau khổ để tái tạo đạo tâm. Khi sương mù cuối cùng tan dần, dao động truyền tống còn sót lại cho thấy Vương Lâm đã nhân cơ hội rối loạn mà rời đi, để lại những vệt đỏ rải rác trên mặt đất, minh chứng cho lần dung hợp ý cảnh kịch liệt này. Liễu Mi tỉnh lại, chăm chú nhìn tế đàn. Ngón tay nàng lướt qua túi trữ vật, lấy ra một bộ bạch y phủ lên cơ thể.
Trong mắt nàng đan xen giữa cảm giác đột phá và niềm tiếc nuối trước số mệnh. Nàng không ngờ rằng ảo cảnh cuối cùng ấy lại mang theo khí tức của Vương Lâm. Lần dung hợp bất ngờ giữa Mị Cơ và Liễu Mi, ngay cả Vương Lâm cũng không thể lường trước. Hắn bị cuốn vào, vô tình dung hợp cùng nàng, và vài trăm năm sau, khi Vương Lâm gặp lại Liễu Mi, hắn mới biết rằng lần dung hợp ấy đã khiến Liễu Mi mang thai đứa con của hắn. Vậy là toàn bộ video đến đây là hết rồi. Nếu bạn cảm thấy video này hay, hãy nhớ nhấn thích và đăng ký kênh, đừng quên bật chuông thông báo để không bỏ lỡ video mới nhất nhé. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Tạm biệt.